First of all, thank you all for coming. Cảm ơn quý vị đã tới ngày hôm nay. In particular, I want to thank the Chakra and the dragons for cooperating. Nhưng là cảm ơn thượng đế thích với là mấy con rồng đã hợp tác một tí. Because you know, I was watching the news Friday night, and I was told that it will be the storm of the decade this weekend. Tại vì tối thứ sáu thầy có ai tin tức về cái thời tiết đó. Because towards the weekend I need to watch the weather. Là cuối tuần thầy phải coi cái thời tiết là sao. Rồi nghe thấy là nó sẽ mưa tầm tã cho tới thứ hai luôn. And they're predicting mudslides and flash floods and everything. And người ta tiên tri thời tượng nó sẽ báo ra là thứ bảy với chủ nhật nó sẽ mưa tầm tã, mưa rất là nặng nề, 10 năm mới mưa lớn như vậy. And I was a little bit worried because I said I have a leaky roofs. Hơi lo một tí tại vì có mấy nóc nhà nó đang bị dột. And I haven't had the time to fix it yet, look at it yet. Chưa có thời giờ nhìn thôi. So I said that's the last thing I need right now, this weekend. And then no one will come, show up. Rồi hôm mai tới chùa nữa. I was quite concerned. And all of a sudden, stop raining. Những nó hết mưa. So thank you Chakra. Thank you dragons. Okay. Cảm ơn quý vị. Some small announcements. Xin thông báo một tí. This afternoon at 3:30 we have a refuge precept ceremony. Chiều nay 3 giờ rưỡi. Well, actually 4 o'clock, right? 4:15. 4:15. 3:30, 3:45. We have a refuge ceremony. Chiều nay còn 3 giờ 45 sẽ có cái lễ quy y. It's because tại vì Master Shenche's baby daughter is here. Tại vì con gái cưng của thầy Hiền Trì có mặt ngày hôm nay. She came and she and her friend came here from Houston. Họ bay qua từ Houston to pay him a visit để mà thăm thầy Hiền Trì. So he said he talked them into taking refuge with Mahayana. Thầy khuyên họ nên quy y với lại Tam Bảo. So that's why we have a 3:30 ceremony, special ceremony. Ngày hôm nay có đặc biệt 3 giờ rưỡi có 3:45. All right. Any other announcements that I should make? Có cần thông báo gì nữa không thưa quý vị? Also, you may have noticed that during the sit, quý vị có thể mọi người có để ý thấy ngồi như vậy, there's a person who's kind of dancing, đang ngồi thấy cái người đang múa thì phải, okay? We used to hồi trước chúng tôi be worried about that, so we would keep these people behind curtains. Hồi xưa chúng tôi là hơi ngại một tí, thành ra giam họ sau mấy cái màn. Because we're concerned that people would misinterpret and be concerned. Tại vì sợ người ta hiểu lầm. But nowadays, we get older, and a year later we get older and wiser, and we say we don't care anymore. Năm sau chúng tôi bây giờ không có để ý nữa. Because it turns out that kind of thing is actually very, very good. Thực ra khi mà when you practice meditation, when you practice in that kind of state occurs, it's very, very good. Thì khi quý vị tu hành mà có được cái cảnh giới như vậy, it's very, very good. Nó rất là tốt. It's called ngũ miệng chân. Cái đó gọi là vô minh chấn. It's a quaking of ignorance, my master called it. And my late Chinese master, Master Xue Hoa, called it ngũ miệng chân. Ngài Tiên Hóa, ân sư của thầy gọi cái đó là vô minh chấn. Okay. I used to have it when I when I was a novice 20 years ago. Trước thầy lúc mà làm sa di 20 năm trước đó.
I practiced for about a year and I started having this problem. Tu một năm á, thiền một năm á, ở Vạn Vật Thành thì bắt đầu nó có vấn đề như vậy. And I asked around all the elder monks in the association. Nó Ngài Tiên Hóa chết rồi, thành thầy phải hỏi mấy ông sư huynh, tất cả mấy ông sư huynh. And no one explained to me, không ai dặn gì hết đó. And took me about 3 years before you go beyond it. Thầy từ mò đường đến 3 năm sau thì đã vượt qua được. So for example, the people here, that's a part of chant practice. Cái đó thiền nó thông thường lắm. There's some people who have been having that and they passed that already. Có những người đã qua những cảnh giới như vậy, họ vượt qua luôn rồi. Whereas it's a very good thing. Actually, most people who practice will be scared and they, like I was, là những người không biết đó. Như lúc trước thầy cũng vậy, hơi sợ một tí, hơi lo một tí. It's a good state where you cleanse your body of illness and you clear your head, clear your mind. Cái cảnh giới rất là tốt, tại nó chữa bệnh cho quý vị và nó làm cái đầu quý vị nó sáng hơn. Okay, it's a very, very good thing. And most people, actually, I know of a Korean lady, right? A lady who practiced in Korea, who practiced the Hoang Thổ in Korea, who had a similar kind of thing, and her teacher said, "Stop, don't meditate anymore." Có cái người Đại Hàn, cô Đại Hàn, bên Đại Hàn á, quen cô Sana đó, hỏi là bên kia họ tu, họ gặp cảnh giới như vậy, thì ông sư phụ Đại Hàn của cô nói là ngừng lại, đừng có làm nữa, đừng có thiền nữa. And it's because most of meditation teachers don't understand. Tại mấy ông thầy thiền sư không có hiểu những cái chuyện này. All right. So that's the nature of the practice. Cái tu hành như vậy đó. We practice. We practice these various teachings of our teachers, and in order to understand, so that we can help you through these practices. Chúng tôi dạy những cái pháp môn mà chúng tôi dạy cái vị đó là từ những sư phụ dạy ra. Chúng tôi đã tu xong rồi mới hiểu là những cái quá trình của nó mới có thể hướng dẫn cái vị được. That's what it takes, by the way, in Mahayana. Traditionally, Mahayana teachers are certified. Từ xưa đó, mấy cái vị thầy đó, pháp sư họ được chứng nhận. Especially in China, you're not supposed to teach meditation until you're certified. Bên thời xưa đó, những cái vị thiền sư mà gọi là thiền sư, tại họ được xác nhận, gọi là chứng nhận là đã hiểu thiền rồi mới được đi dạy. Then they are allowed to teach. Okay, so you can trust these certified teachers. Thành hồi xưa cái vị nhìn cái dòng họ thì cái vị thấy rồi những cái dòng thiền họ là những vị thiền sư này hiểu thiền, nên học tin mà học được. Therefore, you can trust the certified chant masters. Lưu Mountain here in America, we slightly different. Ở Lưu Sơn Tự chúng ta nó khác một tí. I came to Mahayana because I was primarily interested in meditation, nothing else. Lúc mà thầy tới với Tam Bảo là cái thầy chỉ muốn học về thiền thôi, không muốn như vậy đó. I didn't want to be a monk. I never cared to be a monk. Thầy không muốn làm sư. I never cared to become enlightened. Thầy không muốn giác ngộ. I didn't care to become an arhat, muốn thành a-la-hán. I just wanted to learn meditation, muốn học thiền thôi. Okay, so I found a Chinese master, Master Shen Hoa, who is the best. Thầy tin rằng Ngài Tiên Hóa là giỏi nhất. So I became a monk just to learn from the best. Thầy muốn thầy xuất gia để mà học với người thầy mà giỏi nhất thôi. And I realized over the years that he is the best chant master alive I ever met.
Sau thầy mới thấy là cái ông Tiến Hóa là một cái vị thiền sư mà giỏi nhất mà thầy gặp được, mà còn sống thầy gặp được. That's why I believe that Chan moved from China to the US already. Bởi vậy thầy mới nói cái vị là cái nói hoài là cái thiền tông đó bị tàu đã gửi qua cái Mỹ rồi, nó không còn bên tàu nữa. Okay. And so I teach meditation the way that I was taught. Thầy dạy thiền theo cái phương pháp mà lúc trước thầy dạy thầy như vậy. And for the same purpose, cùng một cái mục tiêu luôn, is to help people open the wisdom, để giúp quý vị phát triển, mở cái trí huệ ra. When you open your wisdom, you're happier, you're healthier, khi quý vị mở trí huệ, quý vị sẽ khỏe mạnh hơn, quý vị sẽ hạnh phúc hơn. Okay, you're healthier because your mind, a healthy mind brings a healthy body. Tại sao khỏe hơn? Khỏe hơn tại vì cái óc quý vị nó lành mạnh, thì cái thân quý vị nó sẽ lành mạnh. Okay, when your mind is happy, your body is also happy. Cái óc quý vị mà nó hạnh phúc thì cái thân quý vị nó sẽ hạnh phúc luôn. So that's what Chan is about. Thiền nó như vậy, rất giản dị. Very simple. You practice Chan in order to improve yourself. Thiền, cái công phu thiền để tiến bộ. You keep improving until you become, you reach an utmost level attainable. Quý vị cứ tiến bộ hoài cho tới khi mà tới trình độ mà cao nhất quý vị có thể tới được. That is called the Tathagata Samadhi. Đó mới gọi là Như Lai định. Okay, that's when you become enlightened. Cái đó là quý vị đắc được giác ngộ. So far so good. That's what Chan is about. Cái thiền như vậy. And furthermore, I realize that most of my students will not make it. Sau thầy mới biết là thấy mấy học trò, đại đa số học trò của thầy sẽ không có giác ngộ nổi đâu. Okay, especially some of them started practicing Chan too late. Nhất là những người lớn tuổi bắt đầu tu thiền thì hơi khó một tí. Okay, so that's why I looked at my master's repertoire and I realized that Pure Land is the way to go. Thầy mới nghiên cứu những cái pháp của Ngài Tiến Hóa, mới thấy rằng cái pháp Ngài Tiến Hóa dạy một pháp khác là pháp tịnh độ. Okay, so the Pure Land Dharma is what we practice today. Ngày hôm nay chúng ta đang tu cái pháp đó là pháp tịnh độ đó. Is the Dharma where we help the people who cannot attain liberation this lifetime. We help them attain liberation next lifetime. Thì cái pháp tịnh độ đó là cái pháp mà giúp những người mà kiếp này đó không có đắc giác ngộ được, thì kiếp sau sẽ đắc giác ngộ. So the purpose of Mahayana, thì cái mục tiêu của Đại Thừa mình is not beyond helping you get out of the wheel of reincarnation and become enlightened. Thành cái pháp Đại Thừa chúng ta tu đó, không ngoài cái mục tiêu là giúp quý vị thoát ra khỏi cái vòng luân hồi này để mà đắc giác ngộ. Not just to get out of the wheel of reincarnation. We also want you to become enlightened as well. Không phải chỉ thoát vòng luân hồi không, mà còn phải giác ngộ nữa. Alright? That's what Mahayana is about. We don't discriminate. Chúng tôi không có phân biệt. Okay? Who it is. So the Pure Land Dharma, so in Chan we don't discriminate who we teach. Như thiền chúng tôi không có phân biệt. We can teach the non-believers as well as the believers. Những người không tin chúng tôi vẫn dạy như thường. Dạy thiền như thường. In Pure Land, bên tịnh độ đó, okay, we also don't discriminate. Bên cái tịnh độ chúng tôi cũng không có phân biệt nữa. Whether you Buddhist or non-Buddhist, we still help you. Quý vị có theo cái tin Phật hay không tin Phật, chúng tôi cũng giúp quý vị như thường. Whether you're a man or a cat, we still help you. Quý vị mà người hay là con mèo, chúng tôi cũng giúp quý vị được như thường. Because that's the nature of the Pure Land Dharma, cái pháp tịnh độ nó như vậy đó. We help all living beings get over to the Pure Land, where they will become enlightened next lifetime. Cái tịnh độ đó đại khái là giúp tất cả mọi chúng sanh qua cõi Tây Phương Cực Lạc để kiếp sau thành Phật.
All right. The reason I go over this because we have some new people to hear today, and that's why I want them to understand a little bit about the nature of our practice at Blue Mountain Temple. Có nhiều người mới tới đây, thành thầy muốn giảng sơ sơ về cái sự đặc biệt của cái Lưu Sơn Tự này. Okay. So let me elaborate a little bit on the Pure Land Dharma for you. Thầy giảng thêm một tí về tịnh độ cho quý vị hiểu. See, Chan is about building your own samadhi power. Cái thiền là quý vị vun tập cái định của mình, định lực của mình, so that you attain liberation, để quý vị liễu khổ đắc lạc. Okay. Whereas so it's called self-help, cái đó gọi là tự lực. You yourself can bring yourself to liberation. Mình tự giúp mình thoát cái khổ, đắc cái lạc. Liễu cái khổ đắc lạc. So far so good. Whereas in Pure Land, ngược lại tịnh độ đó. See, remember Pure Land, people are not capable of doing that. Tịnh độ thì những cái người mà tu đó, người ta biết là họ không có đủ sức mà làm như vậy. This lifetime. Okay. And therefore, and they don't want to revolve in the wheel. If you don't get out of the wheel this lifetime, you will go back into it. Nếu quý vị không thoát được cái vòng luân hồi, cứ luẩn quẩn hoài. We've been revolving the wheel for a long, long time. Chúng ta đã luân hồi rất là lâu rồi. Okay. And not surprisingly, most of you have recited the Buddha's name, have practiced the Pure Land Dharma many lifetimes already. Quý vị không có ngạc nhiên nếu như hiểu rằng sau là trong quá khứ quý vị đã từng tu pháp môn tịnh độ rồi. You practice the Pure Land Dharma door already. Quý vị đã từng tu pháp môn tịnh độ rồi. And that's why you are able to come to Blue Mountain. Okay, this lifetime. Okay, thành kiếp này quý vị mới có cái duyên, đủ cái phước mới tới gặp được Lưu Sơn Tự này. Because hopefully this lifetime, this is the last chance, the last time you revolve in the wheel. You no longer revolve in the wheel, you go to the Pure Land at the end of your life. Khi tới Lưu Sơn Tự này, mục tiêu Lưu Sơn Tự này là để giúp quý vị không còn luân hồi nữa, mà chạy qua Tây Phương Cực Lạc. The purpose of Blue Mountain Temple is to help you get to the Pure Land at the end of this life. Cái mục tiêu của Lưu Sơn Tự là giúp quý vị tới cõi Tây Phương Cực Lạc trong cái kiếp này. Alright? So that's why it's called others help. Cái đó gọi là tha lực. Okay? The Pure Land is much better than the Catholic heavens. Cái tịnh độ đó tuyệt vời hơn là cái cõi thiên đàng hơn nhiều, hơn xa lắm. It's no comparison actually. Over there, what's the difference over there? It's similar to the heavens. In the heavens, you only have good people. Bên tịnh độ, bên cõi thiên đàng đó, toàn người tốt ở không à. They're good people up there. No two ways about it. The gods and goddesses up there are very good people. Trên cõi thiên đàng đó, quý vị, những cái người mà thiên nhân với nam nữ đó đều là người tốt hết. They in samadhi, họ đang định, ở trong định. And they enjoy the heavenly blessing, họ có hưởng cái phước của cõi trời. However, they are not as pure, they're not as good as the people who live in the Western Bliss Pure Land. Nhưng cái căn cơ những người này, những cái thiền căn của họ, cái trình độ của họ, cái phước báo của họ còn thua xa cái phước báo của những người đã qua được Tây Phương Cực Lạc. That's what the Buddhist teaching says. Đức Phật dạy như vậy. Okay, we just read the Amitabha Sutra a while ago. Như sáng nay chúng ta mới tụng xong cái kinh A Di Đà Phật đó. It explains a little bit about the Pure Land, why you want to go to the Pure Land. Kinh A Di Đà là cái đại kinh của cái pháp môn tịnh độ, giảng cho quý vị biết là tại sao quý vị muốn qua Tây Phương Cực Lạc.
Can we close the door a little bit? I think we have our Cantonese neighbor. They speak very loudly. Mình đóng cửa một tí. Tại mấy cái hàng làng xóm người Quảng Đông mình thường họ nói chuyện lớn tiếng lắm. That's how they speak. I'm told. Okay. I was a little offended when I went to my Bank of America branch. And the Cantonese loan officers talked to me, and I was a little bit shocked. I said, "You talk like this to clients?" I know I'm a banker, but you know, thầy hơi ngạc nhiên khi mà vào cái nhà băng mà mấy cái người làm cho nhà băng á, nói chuyện với thầy mà họ từ Hồng Kông tới, họ nói hơi nó giống như vậy, it's like là déo lên gà giống như họ đang mắng mình vậy đó. Anyway, thank you. The Voice and Bliss Pure Land is far better. Những cái người bên cõi Tây phương cực lạc họ hay hơn nhiều. They're superior and good people. Họ rất thì căn rất là cao, và cái thể hiện của họ, cái lòng họ rất là tốt. And there are many good people there that you are able to practice. Thành ra ở cái cõi Tây phương cực lạc có nhiều rất là giỏi, rất là tốt mà quý vị có thể tu chung. Unlike here in the South world, okay, ngay cái cõi Ta Bà này, even in Blue Mountain, you find good people and some bad people. Như Lưu Sơn Từ có nhiều người rất là tốt, có một vài người rất là xấu. Well, the bad ones, let me see. Okay, yeah, some today. Ngày nay có một vài người hơi xấu một tí. Yes, they're working at it. Mấy người xấu đang tu để trở thành thiện hơn. The not as good ones are working towards becoming better, becoming more good. All right. So the Pure Land Dharma Door thành cái pháp môn tịnh độ rất là hay. Ở chỗ là in order to get to the Pure Land, which is very far away, cái quả tịnh độ nó rất là xa. It's about 10 billion galaxies away in the west, in the western direction. Cái cõi Tây phương cực lạc này á, là cái cách cái ngân hà của mình á, dải ngân hà của mình á, là 10 cái dải ngân hà luôn. Okay. So 10 tỷ ngân hà. It's 10 billion worlds away. It's very far away. So that's why in order to get there, muốn tới đó, you need to have the Buddha's help. Muốn tới đó phải cần Đức Phật giúp. Because we can't. Chúng ta tới không được. You don't have enough the power or the technology to get there. Cái kỹ thuật á, của cái loài người này cũng giống như là cái kỹ thuật, cái sức của cái tu hành của chúng ta nó không có đủ. Okay? And that's why you need the Buddha's help. Bởi vì cần Đức Phật giúp. So the way it happens is that when you die, khi quý vị chết đó, okay? Then the Buddha, Amitabha Buddha will come. Okay, the Phật A Di Đà tới, bring you back, and bring along with him a lotus days. Thì mới đem theo một cái đài hoa sen. You see these lotus days right here? Quý vị thấy mấy cái đài hoa sen này không? This is why the Buddhist statues have these lotus days. Okay. Mấy cái đài hoa sen đó is designed for bodhisattvas, to seat for bodhisattvas. Cái đài hoa sen này là cái ghế của các vị Bồ Tát, hiền thánh nhân. Alright? In the assemblies, mỗi lần mà có cái giảng pháp như vậy, when the Buddha spoke the Dharma, not me, okay, when I speak Dharma, no one comes. Thầy nói pháp không ai tới, như lúc Đức Phật mà giảng pháp. When the Buddha speaks the Dharma, the bodhisattvas will come, and the humans will come, the gods will come. Lúc mà Đức Phật mà giảng pháp đó, lúc Đức Phật còn tại thế mà giảng pháp đó, thì mấy ông vua, mấy người thành thần tới, mấy người tới. Okay, so they sit right like you, họ ngồi như vậy đó. Okay, and then the gods would come, rồi những cái vị thiên nhân đó cũng tới nữa. Okay, người trời tới, they would stand.
Okay? Mấy cái cõi trời thì họ phải đứng. Alright? And then the Bodhisattvas would come, rồi những cái vị Bồ Tát sẽ tới. And you know what happens to them? They're sitting in space in these lotus days. Thì những vị Bồ Tát họ ngồi trên cái không trung đó, okay? Trên những cái đài hoa sen như vậy. That's why. Vì vậy, vì những cái tượng đó có hoa sen vì vậy đó. Alright? Any questions about that? That's the Buddhist cosmos. Cái đây là cái how the Buddha describes his assemblies. Từ xưa Đức Phật giảng pháp như vậy đó. Alright? So when Amitabha Buddha comes to fetch you and bring you back to the Pure Land, thì khi cái vị chết mà Phật A Di Đà tới rước cái vị về Tây phương Cực Lạc đó, it takes the Buddha to bring you back. No one else can. Đức Phật mới tới thôi. That's how important you are. Cái vị thấy nó một cái biến cố nó trọng đại như vậy đó. It's not a casual thing at all. The Buddha personally comes to bring you back. Each and every one of us. Mỗi cá nhân đều được như vậy hết. That's how respectful and how much the Buddha honors each and every one of us. Quý vị thấy đặc biệt như vậy đó. Phật A Di Đà đó tôn trọng quý vị và kính trọng quý vị đến độ như vậy luôn. Whether you are a cat or a bad person, quý vị có người ác đi nữa, có một con mèo đi nữa, Phật A Di Đà cũng đích thân tới. He has personally come to bring you back. That's the Dharma. That's the process behind it. Đó là cái cách duy nhất mà tới được. It's the only way for us to get there. That's why it's called others' help. Bởi vậy mới gọi là tha lực. Okay? We cannot do it. We just aren't able to do it. Chúng ta không đủ sức mà làm được như vậy. So far so good. So that's why Amitabha Buddha needs to come to bring us back. Thành bởi vì Phật A Di Đà phải tới rước chúng ta về. But you know, Amitabha Buddha is very, very busy. Cái khổ là Ngài A Di Đà Phật rất là bận. Because most of the, especially the Chinese people, nhất là những người Tàu đó, okay, they know about the Pure Land. So that's why they all want to go there. Mấy người Tàu ai cũng biết về cái pháp môn tịnh độ hết đó. Ai cũng muốn tới Tây phương Cực Lạc hết. Okay? So how is he going to choose? Sao Đức Phật A Di Đà chọn ai bây giờ? Okay? We can't all go. Đâu ai có thể đi được đâu. Okay? The proof is that you weren't able to go because you resided in a prior life, the Buddha's name, you couldn't go. Tại vì kiếp trước, bằng chứng là kiếp trước quý vị đã từng niệm Phật rồi, mà quý vị vẫn còn luân hồi như thường, and you're still here. Because you screwed up, tại vì quý vị làm trật. Okay? Agree or disagree? Trust me, if you haven't recited Buddha's name before, you wouldn't be here. Tin thầy đi, cái vị mà trước mà chưa niệm Phật không tới đây được đâu. I assure you. It's very hard to get to Blue Mountain Temple. Tới Lưu Sơn Tự khó lắm. Very, very difficult. Okay? It doesn't matter, prior life you could be a human. Kiếp trước quý vị chẳng hạn như làm người, you recite the Buddha's name. This lifetime you become a cat. Kiếp này quý vị thành con mèo. You better believe it. Okay? Yeah. It counts. You recite the Buddha's name this morning, it counts for your future reference. Sáng nay chúng ta niệm Phật một tí như vậy là quý vị trồng cái chủng tử để trong tương lai đi. You recite the Buddha's name, you plant the seeds to go there. Every time you say Amitabha, it's one seed you plant. Mỗi lần quý vị niệm Phật, một hồng danh Phật đang trồng cái chủng tử để trong tương lai đi. You need to have a lot. As you can see, quý vị cái tưởng tượng được không? Cần rất nhiều chủng tử mới đi được. Okay? And so you see, Amitabha Buddha is very busy. Ngài A Di Đà Phật rất là bận rộn. So he needs to know where to go. Right? Phải có người phải biết đi tới đâu. And that's why the Pure Land Dharma door is that we learn to primarily recite the Buddha's name. Bởi vì pháp môn tịnh độ là mình tập niệm Phật to the point where we enter the Buddha recitation samadhi.
để tới lúc mà chúng ta nhập được cái niệm Phật tam muội. Okay? What is this recitation samadhi? It sounds like chant. Nó giống như là thiền như vậy đó. You see there's a lot of similarity between chant and Pure Land. Cái vị mà hiểu thiền, hiểu tịnh độ nó rất là giống nhau. It turns out, by the way, reciting Buddha's name is one of the more advanced chant Dharma doors. Thì ra cái pháp môn niệm Phật là một những pháp môn rất cao, những cái liệt vào cái hàng cao nhất bên thiền tông. And the chant people, meditation people badmouth the Pure Land Dharma door only because they don't understand chant yet. That's all. Thành ra những cái người thiền á, thiền sư, thiền sinh đó, mà gọi là chế pháp môn tịnh độ đó, chứng minh cho quý vị thấy là họ chưa hiểu pháp môn thiền này. Tại họ chưa được dạy pháp môn cao này, chưa tu được tới cái trình độ cao. They haven't got to the high level of chant yet. That's why they dare question reciting Buddha's name. This is one of the more advanced chant Dharma doors, methods of practice. Để nhắc lại, niệm Phật là một trong những pháp môn rất là cao trong thiền. Rất là cao. The Bodhisattvas practice it. The high level, the great Bodhisattvas practice. They all practice reciting Buddha's name. Tất cả những cái vị đại Bồ Tát đều niệm Phật hết. Okay? All of them. Well, some better than others. Có người Bồ Tát dạy niệm, người niệm giỏi hơn là mấy người niệm thấp hơn thì. Anyway, that's beyond the scope of today's talk. Cái nó hơi quá cái ngoài cái phạm vi của thầy muốn nói chuyện ngày hôm nay. So, yes. Let's suppose if I am good enough to immigrate to the Pure Land, and it breaks my heart to see that my family is still here. Yeah. So is there a path where I can petition for them to go there? The question is that she's interested in going, but then she's very attached to her family. So she wants, can she have a petition for her family as well? Right? That's what the question is. Cái cô này là cái cô này là đang tập sự, thành ra cô hỏi những câu rất là ngô ngơ một tí. I'm making fun of in Vietnamese. Hỏi là thầy nói nghe ngon lành đó, thành tôi cũng muốn đi, nhưng đều là cái khổ là tôi đi như vậy tôi không nỡ nào bỏ gia đình tôi ở lại. Thành ra có cách nào tôi nộp đơn để cả gia đình đi chung không? It's not the same way as boat migration by boat. Thầy xin đính chính quý vị phải nhớ rằng cái này nó khác là gọi là gì ha? What's the Vietnamese for that? Vượt biên. It's slightly different. Okay, it's not the same. Okay. Actually, you go there because by merits. Muốn đi Tây Phương Cực Lạc phải đủ cái công đức mới đi được. Okay, you need to have enough blessing. Quý vị cần có đủ phước. Think about it. You go to over there, you don't ever have to work again. Quý vị qua đến đó, quý vị không bao giờ cần làm việc nữa. Right now, you have to work 8 hours a day, 10 hours a day. Ngày hôm nay ở đây quý vị khỏi này, quý vị phải làm việc 8 giờ một ngày, 10 tiếng một ngày, right? Over there, you meditate and you practice all day. Ở qua bên kia quý vị chỉ tu thôi, không có gì. Okay. All right. So truly, you must have enough blessings to have food to eat. Để chứng minh quý vị thấy phải có đủ phước mới có thể có đồ mà ăn, nước mà uống, áo mà mặc, okay, nhà mà ở. You need to have the blessings in order to have a place to stay, close to where. That's blessings. It doesn't come without blessing. Cái đó nó cần, tất cả những cái đó nó đều là phước hết. Okay, and that's why
go to the Pure Land, you need to have a lot of blessings. Quý vị muốn qua Tây Phương Cực Lạc cần rất là nhiều phước. So never mind about your family. Đừng khoan nói chuyện gia đình nữa. Do not assume it's that easy to go to the Pure Land. Thầy nhắc cái chuyện này rất là quan trọng. This is very, very important to understand this. Because the Chinese teach it wrong. Tại vì cái người pháp môn tịnh độ, người Trung Hoa, người Á Châu dạy nó sai. They all say, you recite Buddha's name, you go to the Pure Land. Họ đều nói cái vị niệm Phật sẽ qua Tây Phương Cực Lạc. It's not true. Nó không đúng. Not quite the way we practice it. Chúng tôi tu nó khác một tí. We want to, just like I said earlier, như thầy nói hồi nãy đó, you've recited Buddha's name yourself already. Quý vị đã từng niệm Phật rồi. Why aren't you there yet? Tại sao quý vị vẫn còn ở đây? Okay? That goes to prove that just because you recite Buddha's name doesn't mean you get to the Pure Land. Thì chứng minh cho quý vị thấy đó, quý vị niệm Phật không có nghĩa quý vị sẽ tới được Tây Phương Cực Lạc đâu. It takes a long time before you get there. Phải cần rất lâu mới tới đó được. It's not that easy. So far so good. So you have to remember, just for yourself, to go to the Pure Land is very, very difficult. Thì nhắc lại, cái cá nhân mình thôi mà tới Tây Phương Cực Lạc nó rất là khó. Alright? It requires a lot of blessings, cần rất nhiều phước. So you take care of yourself. Okay? Là cái việc cần lo cho mình. Okay? But the other difference is that once you get to the Pure Land, cái sự khác biệt như vậy nè. Khi mà quý vị tới Tây Phương Cực Lạc rồi, this is what makes us different from the other Pure Land approaches. Cái chúng ta khác ở những người tu pháp môn tịnh độ chỗ đó. When you get to the Pure Land, we instruct you to ask Amitabha Buddha to help you bring the rest of your family to the Pure Land as well. Cái quan trọng là chúng tôi chủ trương quý vị nên qua Tây Phương Cực Lạc trước. Qua đó là xin Phật A Di Đà là giúp gia đình mình qua Tây Phương Cực Lạc luôn. Okay? That's what happens. Đó, chuyện rất thông thường. So what happens is that I know cái chuyện thầy biết chuyện này. Because some people who are in the Pure Land, những cái người khi mà qua Tây Phương Cực Lạc rồi, hello, oh, the girls are here. Những người qua Tây Phương Cực Lạc rồi á, they actually come back to help the families and relatives and friends. Thực ra có rất nhiều người đã qua Tây Phương Cực Lạc được trở về lại đây để giúp người gia đình, thân nhân của mình, bạn bè của mình đi vãng sanh. That's what happens in the Pure Land Dharma door. It happened. Yes, they come back. I don't know where, but they come back. Okay. So, for example, I know of at least one person who did that already. Thầy biết trong in the last 10 years of practicing Pure Land, I saw one person. I know of a few. Thầy biết trong 12 năm qua ở đây có người đã trở về lại đây. Và thầy biết là có nhiều người đã từ Tây Phương Cực Lạc trở về đây để mà cứu người ta. Okay, that's what happens. That's why we urge you to go to the Pure Land first, because it's not easy. Thành chúng tôi chủ trương quý vị nên cá nhân mình tìm mọi cách để mà đi Tây Phương Cực Lạc cái đã. Alright? And don't ever assume it's that easy. Đừng có tưởng nó dễ đâu, nó rất là khó. It's very, very difficult. And then once you get there, you have plenty of chances to go back and help your family. Qua đó rồi đó quý vị đủ cái duyên hết đó để mà trở về giúp những người thân của mình. Does it help? Okay. But you don't have to stop there. Đương nhiên là okay, that's a minimum. That's a baseline. Cái đó là cái căn bản nhất. Nhưng tôi chủ trương về cái pháp môn tịnh độ chúng tôi. That is what we do in our Pure Land Dharma door. And also, we also have other things as well that what this lady calls petition as well.
Thì cái cô này cô nói là tôi muốn nộp đơn đi đó. Okay, that is another way. There's other ways. Có những cái phương pháp khác. For example, ví dụ, what's an example? Remember, the basis of going to the Pure Land is blessings. Quý vị phải nhớ không? Muốn đi Tây phương cực lạc cần rất nhiều phước, right? It's blessings, right? So you plant blessings to go to the Pure Land. Là quý vị tu pháp môn tịnh độ bằng cách là trồng phước để mà đi Tây phương cực lạc. For yourself, okay? For yourself. So far so good. Don't stop. Plan. The more blessings, the quicker you go, and the better off you be when you get there. Phước càng nhiều thì quý vị đi càng sớm, và qua bên kia cái phẩm vị nó càng cao. Over there you don't have to be a beggar like me. Qua bên kia cái vị có phước không cần phải làm ăn mày như thầy. Okay? See in the US, beggars like us, we like low life of society. Những người bên như cõi đây, cõi ta bà này thì những người ăn mày như thầy là cái loại là hạ cấp. Okay? So similarly, you go to the Pure Land, you don't want to be beggars like us. Dũng như vậy đó, nhưng coi Tây phương cực lạc không muốn làm ăn mày như chúng tôi. So far so good. Okay. You can have red Ferraris right away. Cái muốn lái xe ra Ferrari màu đỏ là có ngay lập tức. I'm serious. You live in a place much better than the White House. Cái chỗ cái gì ở nó còn sang trọng hơn là cái tòa gì đó, cái tòa Bạch Ốc hả? Yeah. And you'll be better than the residents there too. Và cái vị sẽ hay hơn những cái người ở đó nữa, ở tòa Bạch Ốc nữa. Praise the Lord. What a headache. So it's blessings. Quý vị để ý thấy cái đó là cái phước. So you have a lot of blessings, right? You have the blessings to be at a very high social status over there. Ví dụ như quý vị có đủ phước mà ở một cái địa vị rất là cao bên Tây phương cực lạc. So far so good. And now let's say someone dies. Bây giờ có người khác chết. Okay, you can use some of the blessings that you have for rebirth and give it to this person or this living being. Thì quý vị có thể dùng cái phước mình có đó mà giúp những người chúng sanh mới chết này để người ta đi. Does it make sense? Sounds logical to you? I assure you, the Pure Land teachers don't explain it to you like that. They just say, trust me, you go this lifetime. And if you don't, trust the Buddha. Anyway, thấy không? So that's why we say these things, because from experience, chúng tôi nói những cái chuyện này tại vì qua cái kinh nghiệm đã thấy như vậy. You know, we've seen people who are blessed, who give their own rebirth blessings to help others. Chúng tôi đã thấy những cái người có phước vãng sanh, họ dùng cái phước vãng sanh của họ để giúp những người khác đi. Alright? That's what it takes. That's called others help. Bởi giờ mới gọi là tha lực. Alright, time is up, so we need to stop here. We take a short break and come back for the lunch offering. Hết thì giờ rồi, nhưng thầy chỉ nói sơ được tới ngày hôm nay thôi như vậy. There's a lot more about Pure Land Dharma Wars. It might take a long time. So little by little, you learn more. Từ từ quý vị học thêm sẽ thấy it's a wonderful Dharma door method of practice. Cái pháp môn nó rất là tuyệt vời. Okay, that's why in our practice we started with Blue Mountain Temple. Thầy bởi chúng tôi thầy chủ trương là bắt đầu mở cái chùa thì chùa Lưu Sơn Tự như vậy đó. And then we broaden the services in order to teach people with different other sets of skills. Rồi sau này chúng tôi sẽ mở những cái nhân duyên khác để giúp những người có cái căn cơ khác. But for us, the majority of you, đại đa số của quý vị
you are better off in the Pure Land. That's why Blue Mountain Temple. Thành chúng tôi biết rằng quý vị tốt nhất là có thể qua Tây Phương Cực Lạc. Alright? And so that's why this is hopefully we will be able to elaborate more on our Pure Land approach. Hy vọng trong tương lai chúng ta sẽ có nhiều cái cơ hội hơn để giúp những người hiểu hơn về cái pháp môn tịnh độ. And this is becoming an American Pure Land approach. Đây là cái pháp môn tịnh độ xứ Mỹ. It's no longer Chinese, không còn của Tàu nữa. I feel that the way the Chinese do it is opens the door to superstition. Tại cái pháp môn tịnh độ của người Á Đông mình bây giờ đó, họ hơi mê tín dị đoan một tí. They have blind faith and they shouldn't have blind faith. Họ không nên tin một cách mù quáng như vậy. Okay? All right. Stop here today. Thank you. Ngừng lại đây.